Chúng tôi xin được tiếp tục chương trình. Before commercial break, I was sharing some input about the last community input at the Vietnamese American community of Greater Dallas Community Center on Belline. And from the Vietnamese American community standpoint, this is the first time ever that I've seen so many people willing to speak up, stand up, and not being afraid. I think it's amazing because, I mean, that's one of our goals. We want people in our community to feel comfortable telling us how they really feel, what kind of services they really want. You know, are we as the Garland Police Department doing enough for you? And so it's very important for us to have that kind of feedback. We need that feedback because I think that's one of the biggest things and successes that we have as the Garland Police Department is that we have that communication with our community and the open door policy to where people feel comfortable coming to us and telling us how they really feel. Kính thưa quý vị, trong buổi họp ngày hôm qua của chúng tôi, cá nhân của Jennifer đã họp với lại City Manager và Police Chief và một số đoàn thể khác tại City Hall. Thì chúng tôi có chia sẻ về buổi đóng góp ý kiến của người Việt chúng ta vào ngày 16 tháng 12 do Hội Cao niên Dallas tổ chức. Thì tất cả mọi người đều rất là ngạc nhiên và thán phục về tinh thần phục vụ cũng như tiếng nói của các bác, các chú, các anh, các chị. Và chúng tôi sẽ có những cái chương trình hoàn toàn tiếng Việt để chia sẻ với quý vị thêm. Hôm nay chúng tôi mục đích mời ông phát ngôn viên của ty cảnh sát Garland đến đây để nói về những việc nào chúng ta nên cố tránh để bảo toàn an toàn cho chúng ta và gia đình. Okay, now let's get to the good stuff, the most important stuff that most of the time when I receive your police news release, I've sent it out, broadcast to everyone, but they do not pay any attention. Oh. Most of the time they do, but they don't. You know what I'm talking about? Like sometimes you read and they say, oh yeah, DWI enforcement for the holiday. Oh yeah, put it back on the back burner. Right. Because myself, I always feel like I'm a good drinker. I will never get drunk, but I never know. I never know how many. I don't know my tolerance, my body tolerance. Right. Maybe on a good day I can do one beer. On a bad day, I cannot drink it at all. Right. Or sometimes you take an allergy medication or some other medication that you should not touch any alcohol. Right. So do you mind to share with us about Christmas and New Year's holiday? Yes. And the best tip, what needs to be done to make sure that we are safe? Yes, absolutely. You know, one of the biggest things that we strive for at the Garland Police Department is making sure that our community feels safe. And there's specific times a year that we may have an increase of visitors that come in. And right now, the Christmas and New Year holiday is one of those. And we partnered up with TxDOT with a specific grant where we can actually provide more police officers on the street to... Wait, let me interrupt you. So normally you have your patrol officer. Okay, yes. So you are talking about during the holiday, you working with TxDOT to get more funding. Yes. So you can get more manpower to be on the street to monitor all these bad drivers. That's correct, absolutely. Okay, I just want to clarify. Quý vị, chúng tôi vừa xin lỗi là hơi mạn phép là chặn ông ta lại không cho nói nữa. Tại vì đây là một chi tiết rất là quan trọng. Quý vị có biết là thường chúng ta cứ nói là tại sao mấy ngày lễ hội cảnh sát đầy đường hết. Cứ dùm chừng chúng tôi mới vừa trong cái tiệm ăn đi ra là họ đi theo sau lưng tôi. Xem tôi có chạy quẹo qua quẹo lại. Sao họ rảnh thế? Tại sao không lo đi bắt cướp? Thì bây giờ ông vừa chia sẻ với chúng ta là tất cả thành phố và đặc biệt thành phố Garland của chúng ta nhận được một số tiền tài trợ từ Texas.dot để mướn thêm cảnh sát, không phải mướn thêm cảnh sát nhưng mà kêu gọi cảnh sát những cái ngày mà người ta nghỉ lễ đó phải đi vô làm, tăng cường đội ngũ cảnh sát để kiểm soát chúng ta trong cái ngày lễ, chuyên môn bắt những người uống rượu nhiều để cho họ những cái giấy phạt violation là DWI. Thank you. Absolutely, yes. And so this program, it allows us to put more officers on the street. And so starting this Friday, December 21st, through next year, January 5th, we're going to have extra officers on the street looking specifically for people who are driving while intoxicated. Now, intoxication, as you mentioned, I mean, taking prescription medication, that could
lead someone to become intoxicated as well. So it's not just alcohol, it could be prescription drugs. And so we want our community to be aware that there are dangers in regards to driving while intoxicated. You mentioned that sometimes you don't know your own tolerance. Right. You might drink one beer and be okay, or drink two, you feel you're okay. Some people may not be aware that drinking 2 or 3 beers that they are now legally intoxicated. And so it's important to not only realize what your limits are, but realize the dangers of drinking and possibly taking some prescription drugs, and then all of a sudden making a bad decision and getting behind the car and driving on the streets. So, you know, our officers are out there. We want to make sure that our public is safe. We encourage people to be aware also. If you see somebody who you believe may be driving intoxicated, swerving in lanes of traffic and or hitting something and continue to drive on, or even one sign would be possibly asleep at the wheel at an intersection. Those are things that we want the community to be aware of as well, and to call it in, call 911 so a police officer can respond. Kính thưa quý vị, ông vừa chia sẻ thêm một chi tiết rất là quan trọng nữa mà chúng ta cần phải lưu ý trong những bất cứ lúc nào. I'm talking about period every time, not only for the holiday season, but you need to keep your eyes and ears open. You hear something, you see something, say something. Say something. Thí dụ như chúng tôi lái xe sau một cái chiếc xe trước mà thấy người ta chạy là quẹo qua quẹo lại, hoặc là thấy một cái người đậu xe trái ngừng ở bên đường mà ngủ ở trong xe đó, thì chúng ta nên gọi 911 để cho họ biết rằng cái chiếc xe bản số đó, màu đó đang chạy ở cái góc đường đó, có hình như là người trên xe đó không được khỏe, thì gọi số 911. Sometimes we can call 911 right away and just say, okay, the car in front of me, the red Mercedes license plate, blah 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 blah. I'm at the corner of blah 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 blah. I'm not saying that he is a drunk driver. Correct. I'm just saying, okay, something is not right. Correct. The person in front of me is not right. It appears, yes. It appears something is not completely right. Maybe something wrong. So please, officer, send an officer out to check. That's all we have to say. That's exactly right. You know, we want to work in partnership with our community, and, you know, we can only do so much driving around. There's only so many of officers that are on the street looking for things, but when the community sees something, as you mentioned, to say something, it allows us to have more eyes on the street, and not only it applies to DWIs, but any crime, anything that's suspicious, we want our community to be involved and feel comfortable to call us and have us investigate. It's so important for us to work together as a community so we can keep our city streets safer. Yes, that's very important to know. Quý vị biết không, chẳng hạn như chúng ta đi dự những cái buổi tiệc mà chúng ta uống rượu hơi nhiều thì chúng ta nên dùng taxi hoặc là Uber. Còn nếu không nữa thì cứ nói với bạn. Or sometimes, you know, when you have too many to drink, you don't remember anything. All you have to do is, if you feel funny, talk to the person at your table, or talk to the host. Say something to someone. Right. Oh, I don't think I can drive. I don't think I should be driving. Right. I should be behind the wheel. So will you get me some help? That's it. Absolutely. Right? Typically that'll go a long way. Việc quan trọng nhất là chúng ta không thể nào biết những người đang có uống thuốc, có to bác sĩ mà uống những cái viên thuốc đó mà chúng ta quên đi vào trong đó uống chút xíu bia rượu thì rất là nguy hiểm. Việc cần thiết nhất là bảo vệ an toàn tối đa cho mình và cho những người xung quanh chúng ta. Chẳng hạn như nếu chúng ta bị say rượu mà leo lên lái chiếc xe đó, gia đình của chúng ta đâu có biết là chúng ta đang bị say rượu, là đang lái xe. Chẳng may nếu chúng ta, sometimes you not necessarily to get in a car accident, but you can hit, you can drive off the road, you can hit the light pole, and you can hurt yourself. Yes. Besides, you're hurting somebody else too. Yes, absolutely. There's so many dangers to DWIs, driving while intoxicated. Okay, DWI offenders fines. Yes, I mean, they can be fined up to $2,000, lose their driver's license, spend up to a year in jail. Or, I'm sorry, lose their license for a year, spend up to 180 days in jail. Not to mention the fines and the fees of court costs and attorney fees can amount to over $17,000. And so the cost associated with drinking while intoxicated is not worth it. But one more thing on top of that, I always want to reiterate the dangers to yourself and your public. You can hurt yourself or even kill yourself or hurt someone else or even kill somebody else. It's not worth the risk.
Thank you. Quý vị, chương trình của chúng ta sắp sửa hết giờ. Chúng tôi xin được mạn phép nhấn mạnh những cái điểm quan trọng đó là nếu chúng ta bị bắt lần đầu tiên DWI, the first time là cái fine của chúng ta bị phạt đó là $2,000. Có thể bị mất cái driver license là cái bằng lái, bị mất cái license cho 1 năm, có thể 180 ngày, ở tù. Và tất cả những cái chi phí nhưng là để trả cho luật sư, legal fee là luật sư, cho ông tòa là court appearances, vehicle insurance increase, tất cả mọi thứ có thể lên đến $17,000. Đó một số tiền khổng lồ so với đi Uber đôi 300 bạc vẫn còn rẻ hơn. Và cái hồ sơ DWI sẽ stay with you forever. DWI will be on your record forever. Yes, I mean, it's something that you can never... It's lifetime. That's right. It's lifetime. Thank you so much for sharing so many good information. So we need to be aware and keep your ear and eyes open. Hear something, say something. That's right. Thank you so much Thanks and for have a having me. happy holidays. Same to you. Kính thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây đã chấm dứt. Xin hẹn tái ngộ trong các chương trình kế tiếp. Chúc quý vị một mùa lễ hội được an toàn, đầm ấm bên gia đình và bạn bè thân hữu. Xin trân trọng kính chào.